Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Bom tấn nghìn tỷ của Dương Tử đã lên sóng, với nhiều tình tiết hấp dẫn người xem. Theo một số blogger phim ảnh tiết lộ, bộ phim Thanh Trâm Hành do Dương Tử và Bành Quán Anh đóng chính dự kiến sẽ lên sóng vào ngày 3 tháng 2 này trên Tencent. Đối với fan phim thì đây là một tin tức đáng mừng, nhưng nhiều khán giả e ngại Bom tấn có vốn đầu tư 300 triệu tệ, khoảng 1.050 tỷ đồng, này có khả năng sẽ thành bom xịt bởi những vấn đề liên quan đến kịch bản và cả diễn viên. Sau một thời gian dài nằm kho, cuối cùng Thanh Trâm Hành cũng có động thái lên sóng nhưng lại không được kỳ vọng. Kịch bản cũ, thời lượng bị giảm bớt. Thanh Trâm Hành chuyển thể từ bộ truyện Trâm Trung Lục của tác giả Trắc Trắc Kinh Hàn, kể về cô gái Hoàng Tử Hà, Dương Tử, gặp nạn diệt môn chỉ sau một đêm. Hoàng Tử Hà là người duy nhất trốn đã có thể trở thành trợ thủ đắc lực của Quỳ Vương Lý Thư Bạch, Bành Quán Anh. Hoàng Tử Hà đã cùng Lý Thư Bạch phá nhiều vụ án, đồng thời tìm ra chân tướng vụ thảm án gia đình cô năm xưa. Nếu Thanh Trâm Hành lên sóng vào khoảng thời điểm 4-5 năm trước thì bộ phim này hẳn sẽ làm mưa làm gió trên màn ảnh. Nhưng vì nằm kho đã quá lâu, có rất nhiều dự án cùng đề tài và nội dung tương tự Thanh Trâm Hành chiếu, đơn cử như An Lạc Truyện hay gần đây có Thục Cẩm Nhân Gia. Khán giả đã quá quen thuộc với tình tiết nữ chính gặp nạn diệt môn rồi ẩn mình giải oan nên họ cũng chẳng còn quá trông chờ gì vào Thanh Trâm Hành. Ngay cả khi nguyên tác là một bộ truyện rất nổi tiếng. Thêm vào đó, Thanh Trâm Hành có thời lượng gốc là 60 tập. Không phù hợp với tiêu chuẩn làm 40 tập phim theo yêu cầu của Tổng cục Phát thanh Truyền hình Trung Quốc từ năm 2023. Có nhiều khả năng Thanh Trâm Hành sẽ phải cắt giảm ít nhất là 20 tập phim để lên sóng thuận lợi, hoặc là chia ra 2 phần nhưng phải đợi sau đó 1 năm mới chiếu tiếp được. Dù có làm theo cách nào thì chất lượng của Thanh Trâm Hành cũng sẽ không được đảm bảo, tránh được việc tình tiết rời rạc khó hiểu thì có nguy cơ đi theo vết xe đổ của Trường Tương Tư 2. Kịch bản của Thanh Trâm Hành không còn mới mẻ và để lên sóng, có lẽ phim sẽ phải cắt đi nhiều tình tiết. Công nghệ đổi mặt bị nghi ngờ. Nam chính ban đầu của Thanh Trâm Hành là Ngô Diệt Phàm nhưng sau hàng loạt scandal chấn động, ngôi sao nổi tiếng này đã vào tù và còn bị phong sát khỏi showbiz Hoa ngữ. Đây cũng là lý do khiến Thanh Trâm Hành nằm kho suốt mấy năm và phải mời Bành Quán Anh thay thế. Chỉ có điều, Bành Quán Anh sẽ không quay lại cả bộ phim mà bên phía nhà sản xuất sẽ dùng công nghệ để đổi mặt anh thay cho Ngô Diệt Phàm. Hành là Ngô Diệt Phàm. Bành Quán Anh chỉ là người thay thế được chọn sau đó. Từ trước đến nay, công nghệ đổi mặt của Trung Quốc vẫn luôn bị chê cười là giả trân. Thục Cẩm Nhân Gia và Bạch Dạ Truy Hung 2 đều khiến khán giả khó chịu vì không giống thật. Thành ra khán giả rất lo ngại Thanh Trâm Hành cũng sẽ không thể đổi mặt cho giống rồi dẫn đến việc mỗi cảnh là một gương mặt. Ngoài ra, công nghệ này chỉ giúp đổi mặt chứ các biểu cảm vẫn là của Ngô Diệt Phàm, mà diễn xuất của cựu thành viên EXO rất tệ nên chẳng ai dám tin tưởng vai Lý Thư Bạch sẽ được xé sách bước ra cả. Đến lúc đó, Dương Tử và Bành Quán Anh hẳn sẽ như đôi đũa lệch, họ cũng khó tạo được chemistry như mong đợi. Ngoài Trường Tương Tư 2 chưa chốt được lịch chiếu và Quốc sắc Phương Hoa vẫn đang trong giai đoạn ghi hình, Dương Tử vẫn còn một dự án cổ trang khác được khán giả đặc biệt quan tâm. Hành từng là dự án trọng điểm của Tencent, với vốn đầu tư khủng, hơn 500 triệu nhân dân tệ, tương đương 1.700 tỷ đồng, chuyển thể từ đại IP. Cộng thêm sức ảnh hưởng lớn của cặp đôi nam nữ chính, dân tình cứ ngỡ Thanh Trâm Hành sẽ tạo ra cơn địa chấn, khiến màn ảnh nhỏ chao đảo. Ấy thế nhưng, nam chính Ngô Diệt Phàm vì bị khui scandal chấn động, Thanh Trâm Hành cũng rơi vào bế tắc, phải đắp chiếu vô thời hạn. Nhìn chung, Thanh Trâm Hành là một dự án lớn và mời được dàn diễn viên nổi tiếng tham gia, từ Dương Tử, Bành Quán Anh cho đến Trần Triết Viễn, Khưu Tâm Chí.
Nhưng với việc phải thay đổi từ diễn viên cho đến cả kịch bản thế này thì rất khó để Thanh Trâm Hành đạt được thành tích tốt khi lên sóng. Nhất là khi khán giả đã không còn mặn mà với bộ phim này như thời điểm 5 năm trước nữa rồi. Truyền thông tin Thanh Trâm Hành đã được mang đi chiêu thương. Với tên mới là Trâm Trung Lục. Nếu không có gì phát sinh, dự án có thể lên sóng vào cuối tháng 8 năm nay. Sau khi phần 2 Trường Tương Tư hạ màn, gần đây có đồn đoán Trường Tương Tư 2 sẽ phát hành tháng 7 tới. Đầu năm nay, hai diễn viên của Thanh Trâm Hành là Tuyên Ngôn, đóng vai Vương Uẩn, và Lưu Dĩ Hàn, đóng vai Chu Tử Tần, bất ngờ chia sẻ lại hình ảnh trên phim Trường Thanh Trâm Hành. Đã làm dấy lên tin đồn đoàn phim quay cảnh bổ sung, đồng thời, Bành Quán Anh và Dương Tử cũng bị bắt gặp xuất hiện trong tạo hình tóc cổ trang. Khiến cư dân mạng càng có cơ sở tin rằng nhà sản xuất đang nỗ lực đưa phim